Nếu một ngày nào đó toàn bộ nước biển trên trái đất đột nhiên biến mất, liệu hành tinh của chúng ta có thể chống chọi được bao lâu? Ngay khoảnh khắc biển cả biến mất, bề mặt trái đất lập tức lộ ra một khoảng trống khổng lồ với dung tích lên tới 1,3 tỷ km khối. Một phút sau, tất cả các tàu hàng khổng lồ đang di chuyển giữa đại dương sẽ rơi thẳng xuống đáy biển khô cạn, va chạm dữ dội khiến chúng nát vụn. 10 phút sau, khi lớp nước biển không còn tạo áp lực đè lên, vỏ đại dương bắt đầu bật ngược trở lại, chèn ép các mảng lục địa, gây ra những trận động đất kinh hoàng trên khắp thế giới. 1 giờ sau, nơi từng là đáy biển sâu thẳm nay lộ diện hoàn toàn. Hàng loạt sinh vật biển, bao gồm cả cá voi, bắt đầu chết dần và phát ra mùi hôi thối nồng nặc. Một ngày sau, sự thay đổi đột ngột của áp suất khí quyển khiến mưa biến thành sương giá, kéo cả hành tinh rơi vào một kỷ băng hà dữ dội. Lúc này, con người bắt đầu nhận ra mức độ nghiêm trọng và vội vã xây dựng những hầm trú ẩn dưới lòng đất. Một tuần sau, cấu trúc địa chất của đáy biển biến đổi chưa từng có. Vỏ trái đất ngày càng bất ổn, trong khi những núi lửa ngầm dưới đáy biển liên tiếp phun trào. Sau 1 tháng, toàn hành tinh chìm trong hạn hán khốc liệt. Thực vật và mùa màng lần lượt chết đi, sông hồ cạn kiệt và mưa sẽ vĩnh viễn biến mất. 3 tháng sau, hậu quả càng nghiêm trọng hơn, có đến 88% lượng oxy trên trái đất được tạo ra nhờ vào tảo biển. Vì vậy, khi tảo chết đi, điều đó đồng nghĩa với việc lượng oxy trong khí quyển sẽ giảm mạnh, còn khí CO2 thì lại tăng cao. Sự thiếu hụt nước và oxy kéo dài khiến hơn 80% sinh vật trên trái đất hoàn toàn biến mất. 6 tháng sau khi biển cả biến mất, điều lo sợ nhất của nhân loại cuối cùng cũng xảy ra, nhiệt độ tăng cao liên tục đã châm ngòi cho thảm họa cháy rừng trên diện rộng. Những đám cháy này thải ra một lượng lớn khí CO2, khiến nhiệt độ trung bình của trái đất tăng thêm 30 độ C và gây ra hiệu ứng nhà kính nghiêm trọng. Thế nhưng, lúc này con người đã không còn đủ nước để dập tắt chúng, bởi nguồn nước ngọt trên hành tinh gần như đã cạn kiệt. 1 năm sau, nồng độ CO2 trong khí quyển đã vượt mức 80%, còn nhiệt độ bề mặt trái đất lên tới 100 độ C. Hơn 99% sinh vật bị tuyệt diệt, chỉ còn một số ít vi khuẩn và vi sinh vật có thể cầm cự tồn tại. Trong những năm tiếp theo, trái đất sẽ dần biến thành một hành tinh khô cằn, nóng bỏng và hoang vu như sao Kim. Theo các nghiên cứu khoa học, sao Kim có thể đã từng tồn tại đại dương và sự sống. Nhưng vì một nguyên nhân nào đó, có lẽ do nó ở quá gần mặt trời, khiến nước bốc hơi nhanh chóng, nồng độ CO2 tăng cao, kéo theo hiệu ứng nhà kính nghiêm trọng. Vòng luẩn quẩn này đã khiến sao Kim mất đi giọt nước cuối cùng cách đây khoảng 700 triệu năm, và cùng với đó là sự biến mất hoàn toàn của sự sống. Điều này cho thấy, đại dương có vai trò vô cùng quan trọng đối với sự tiến hóa và tồn tại của sự sống. Cách đây khoảng 4,6 tỷ năm, khi trái đất vừa mới hình thành trong hệ mặt trời, hành tinh này chưa hề có biển cả hay bầu khí quyển. Chỉ có nham thạch phun trào cùng thiên thạch rơi xuống khắp nơi, hoàn toàn không thích hợp để sự sống xuất hiện. Mãi cho đến 3,8 tỷ năm trước, khi môi trường địa chất trở nên ổn định hơn, nhiệt độ bề mặt giảm xuống, hơi nước bắt đầu ngưng tụ thành mây rồi tạo ra mưa. Trải qua hàng triệu năm mưa dầm liên tục, đại dương đầu tiên được hình thành và từ đó mầm sống cũng dần xuất hiện. Không hề quá lời khi nói rằng, biển không chỉ sinh ra sự sống mà còn là hệ thống điều hòa nhiệt độ vĩ đại nhất của trái đất. Chúng hấp thụ phần lớn nhiệt lượng từ mặt trời, rồi nhờ các dòng hải lưu mà phân tán đều khắp hành tinh, giữ cho nhiệt độ ổn định. Nếu không có biển, sự sống sẽ không bao giờ có thể hình thành trên trái đất. Thế nhưng, thật đáng tiếc, con người ngày nay lại đang tàn phá biển cả một cách nghiêm trọng. Việc đánh bắt quá mức, khai thác tài nguyên vô độ đang từng bước đẩy đại dương đến bờ vực nguy hiểm. Số liệu cho thấy, chỉ từ năm 1970 đến 2012, các hoạt động của con người đã khiến phần lớn rạn san hô biến mất, hơn 50% các loài sinh vật biển tuyệt chủng. Một khi hệ sinh thái đại dương sụp đổ hoàn toàn, nhân loại cũng khó mà tồn tại được lâu. Hồi chuông cảnh báo đã vang lên. Vì con cháu mai sau, vì tương lai của chính loài người, xin hãy trân trọng và bảo vệ biển cả, vốn đang ngày một mong manh hơn. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.